Bạn có thể tưởng tượng ra không? Chỉ trong một khoảnh khắc, mặt trời, ngôi sao nuôi sống cả hành tinh này bỗng dưng tắt lịm. Không còn ánh sáng, không còn hơi ấm. Một sự im lặng chết chóc bao trùm lấy trái đất. Chúng ta hơn 8 tỷ con người sẽ ra sao? Liệu có cơ hội nào để sinh tồn, hay tất cả chỉ còn là tro bụi trong vũ trụ lạnh lẽo? Hãy cùng mình đi vào một trong những kịch bản tận thế kỳ lạ và đáng sợ nhất trong lịch sử nhân loại. Chào mừng bạn đến với Tò mò chưa? Đây là nơi chúng ta cùng nhau khám phá những kịch bản nghe như viễn tưởng nhưng lại dựa trên khoa học thật sự. Nếu đây là lần đầu bạn ghé thăm, đừng quên nhấn đăng ký kênh để không bỏ lỡ những câu chuyện có thể thay đổi cách bạn nhìn về thế giới và cả vũ trụ này. Khoảnh khắc mặt trời tắt. Điều đầu tiên cần nhắc đến, ánh sáng mặt trời mà chúng ta thấy mỗi ngày không phải đến ngay lập tức. Từ khi rời khỏi bề mặt mặt trời, ánh sáng mất khoảng 8 phút 20 giây để đến trái đất. Nghĩa là nếu mặt trời tắt ngay lúc này, chúng ta sẽ còn khoảng 8 phút sống trong sự vô tư mà không hề hay biết điều khủng khiếp sắp xảy ra. Trong 8 phút đó, cuộc sống trên trái đất vẫn diễn ra như bình thường. Người ta vẫn lái xe đi làm, trẻ con vẫn nô đùa ngoài sân, chim chóc vẫn hót vang trên cành cây. Nhưng rồi, bỗng nhiên, trời tối sầm. Không phải hoàng hôn, không phải mây che, mà là một màn đêm tuyệt đối. Các vì sao hiện ra ngay lập tức giữa ban ngày. Bầu trời không còn màu xanh mà trở thành màu đen vĩnh cửu. Điều gì xảy ra tiếp theo? 24 giờ đầu tiên, thế giới rơi vào bóng tối. Trong ngày đầu tiên, nhiệt độ không thay đổi nhiều. Trái đất vẫn giữ được hơi ấm của nó, giống như một tấm chăn còn giữ nhiệt sau khi lửa sưởi tắt. Người ta hoang mang. Đèn điện khắp nơi lập tức bật sáng. Thành phố rực rỡ ánh đèn nhân tạo. Mạng xã hội bùng nổ với những video quay lại ngày mặt trời biến mất. Các chính phủ khẩn cấp họp bàn, các nhà khoa học lên truyền hình giải thích. Trong tâm trí nhiều người, đây có lẽ chỉ là một sự cố thiên văn kỳ lạ. Có lẽ vài ngày nữa mặt trời sẽ sáng lại. Nhưng sự thật thì không. Một tuần sau, lạnh giá bắt đầu. Sau 7 ngày không có ánh sáng, trái đất bắt đầu mất nhiệt rõ rệt. Nhiệt độ trung bình toàn cầu hạ xuống âm 17 độ C. Ở các vùng ôn đới, nước trong hồ và sông bắt đầu đóng băng. Cây cối héo úa vì không có quang hợp. Người ta vẫn cố gắng duy trì sinh hoạt. Chúng ta có điện, có máy sưởi, có dự trữ lương thực. Nhưng những dấu hiệu đầu tiên của một cuộc khủng hoảng đã lộ rõ. Nông nghiệp gần như ngừng hoạt động. Không có mặt trời, cây trồng không thể sống. Nhà kính có thể giúp phần nào, nhưng năng lượng để duy trì chúng tiêu tốn khủng khiếp. Một tháng sau, trái đất thành tủ đông. Sau khoảng 30 ngày, nhiệt độ trung bình trên trái đất rơi xuống âm 40 độ C. Đại dương bắt đầu đóng băng ở bề mặt, băng lan ra từ hai cực. Động vật chết hàng loạt. Đầu tiên là các loài côn trùng và chim chóc, rồi đến các loài động vật có vú nhỏ. Chuỗi thức ăn sụp đổ từ dưới lên. Người ta dồn vào các thành phố lớn, nơi còn điện và năng lượng. Các nhà máy điện hạt nhân, thủy điện, điện nhiệt trở thành huyết mạch duy nhất giữ loài người sống sót. Nhưng ngay cả với điện, nguồn lương thực cũng cạn kiệt dần. Các kho dự trữ đủ nuôi nhân loại trong vài tháng, thậm chí vài năm, nhưng rồi cũng sẽ hết. Một năm sau, trái đất hóa hành tinh băng. Sau 12 tháng, trái đất gần như trở thành một quả cầu băng giá. Nhiệt độ trung bình toàn cầu âm 73 độ C. Toàn bộ bề mặt đại dương đóng băng, chỉ còn phần nước lỏng ở sâu dưới đáy. Khí quyển vẫn tồn tại, nhưng lạnh lẽo và mỏng dần. Chỉ những ai sống gần các nguồn năng lượng địa nhiệt như Iceland, Yellowstone, Kamchatka mới còn hy vọng sống sót. Những nơi này có thể duy trì nhiệt và thậm chí cả nông nghiệp trong nhà. Các thành phố dưới lòng đất được xây dựng vội vàng. Nhân loại bắt đầu chia làm hai. Những người có điều kiện sống sót trong hầm trú và phần đông còn lại dần biến mất. Năm thứ 10, sự sống còn sót lại. 10 năm sau ngày mặt trời tắt, trái đất hoàn toàn bị bao phủ bởi bóng tối. Trên bề mặt không còn sự sống, nhưng sâu dưới lòng đất và dưới đáy đại dương, những cộng đồng nhỏ bé của con người và sinh vật cực đoan vẫn tồn tại. Con người học cách nuôi trồng bằng ánh sáng nhân tạo, sử dụng năng lượng hạt nhân và địa nhiệt. Xã hội thu nhỏ lại, chỉ còn vài triệu người. Một số dự án không gian trở thành hy vọng cuối cùng, xây dựng các trạm khổng lồ quay quanh trái đất,
sử dụng năng lượng hạt nhân để tạo ánh sáng nhân tạo. Khả năng di cư ra ngoài vũ trụ. Một câu hỏi lớn đặt ra, nếu mặt trời tắt thì liệu loài người có thể di cư ra hành tinh khác không? Thực tế, trong hệ mặt trời không còn nơi nào đủ năng lượng để duy trì sự sống khi thiếu mặt trời. Giải pháp duy nhất là tìm đến những ngôi sao khác, nhưng với công nghệ hiện tại thì điều này gần như không thể. Để đến được ngôi sao gần nhất, Proxima Centauri, cách chúng ta 4,2 năm ánh sáng, cần ít nhất hàng chục nghìn năm với tàu vũ trụ hiện tại. Nghĩa là nếu mặt trời biến mất, hy vọng duy nhất của nhân loại chính là sống sót bằng công nghệ trên trái đất, chứ không phải rời đi. Lịch sử và giả thiết khoa học. Dù nghe có vẻ kinh dị, nhưng kịch bản này đã từng được nhiều nhà khoa học và nhà văn khoa học viễn tưởng tưởng tượng. Trong vật lý, mặt trời sẽ không tắt đột ngột, nó còn khoảng 5 tỷ năm tuổi thọ. Nhưng việc đặt giả thuyết mặt trời tắt ngay lập tức giúp chúng ta hiểu rõ hơn tầm quan trọng của năng lượng mặt trời đối với sự sống. Các nghiên cứu chỉ ra, nếu mất mặt trời, trái đất vẫn sẽ giữ được lõi nóng chảy trong hàng tỷ năm. Nghĩa là các nguồn địa nhiệt có thể nuôi dưỡng sự sống trong thời gian rất dài, đủ cho loài người phát triển công nghệ mới. Tương lai của một thế giới không mặt trời. Nếu nhân loại may mắn sống sót trong lòng đất hoặc dưới đại dương, chúng ta sẽ tiến hóa theo một hướng hoàn toàn khác. Không còn ánh sáng tự nhiên, đôi mắt có thể kém dần hoặc biến mất. Con người phụ thuộc hoàn toàn vào công nghệ. Xã hội nhỏ bé khép kín, tập trung quanh nguồn năng lượng. Thế giới ấy có thể tồn tại hàng chục nghìn, thậm chí hàng triệu năm, một nền văn minh trong bóng tối. Khi mặt trời tắt, đó không chỉ là cái kết thúc của một ngôi sao, mà còn là bài kiểm tra cuối cùng cho sự sáng tạo và ý chí sinh tồn của loài người. Liệu chúng ta có thể tìm ra cách để tiếp tục thắp sáng hành tinh này bằng chính trí tuệ của mình không? Hay sẽ biến mất như hàng triệu loài trước đây? Câu hỏi dành cho bạn, nếu ngày mai mặt trời biến mất, thì bạn nghĩ loài người sẽ trụ được bao lâu? Đừng quên để lại bình luận phía dưới. Và nếu bạn thích những kịch bản đầy tò mò và rùng mình như thế này, thì hãy nhấn đăng ký kênh Tò Mò Chưa để không bỏ lỡ bất cứ hành trình nào vào những bí ẩn của vũ trụ.